bằng yêu thương trong những câu chuyện đời thường, đến một chặng đường thương ý chí, cùng nhau đi trên hành trình diệu kỳ. Chuyện cổ tích Cóc Kiện Trời. Ngày xưa, trời hạn hán triền miên, ruộng đồng nứt nẻ, sông suối dần cạn đi, cây cối héo úa, đất đai phủ một màu khô khốc, hơi nóng bốc lên mở cả chân trời. Giữa cánh đồng nứt nẻ, Châu kiệt sức nằm xuống đất khô, còn người nông dân ngồi lặng bên cạnh, vẻ mặt mệt mỏi đầy bất lực. Cả làng quê chìm trong lặng lẽ, khắp nơi chỉ còn tiếng thở dài của muôn loài, cầu mong một giọt nước trời. Lúc ấy, trong một hang đất nhỏ, cóc con lặng nhìn cảnh dân gian khốn khổ mà lòng quặn thắt xót xa. Nó ngẩng đầu than, trời ơi, sao chẳng thương dân mà ban lấy một cơn mưa để họ còn có đường sống. Nhưng trời vẫn im lìm, không gió, không mây, chẳng sấm chẳng chớp, lặng thinh như chưa hề nghe thấy. Cóc con bước ra khỏi hang đất khô cằn, ngước nhìn trời xanh bọc rát, quyết không thể đứng yên nhìn muôn loài lầm than. Càng nhìn cảnh đời khổ cực, cóc càng uất nghẹn. Nếu trời không thương dân, ta phải lên kiện trời thôi. Nói rồi, nó thu hết dũng khí, rời tổ, bắt đầu hành trình gian nan lên thiên đình với một niềm tin nhỏ bé nhưng mãnh liệt. Nắng cháy bỏng trải khắp mặt đất nứt toác, cóc con vẫn từng bước tiến lên, mang theo khát khao giải cứu muôn loài. Đêm buông lạnh lẽo, trăng soi bóng trên con đường cằn cỗi, cóc vẫn lặng lẽ bước đi vì một niềm tin tương lai ngời sáng. Trên đường đi, cóc bất ngờ gặp cua ở vũng bùn khô nứt, cả hai khựng lại, nhìn nhau đầy ngạc nhiên giữa ánh trăng tĩnh lặng. Cua thở dài, nước cạn, nhà khô, chúng tôi sắp chết cả rồi. Đôi mắt buồn rầu nhìn cóc giữa ánh trăng lạnh. Cóc nhẹ nhàng đáp, tôi đang lên thiên đình, xin trời cho mưa cứu muôn loài. Nếu cứ im lặng, tất cả sẽ không còn đường sống. Cua siết chặt đôi càng, ánh mắt kiên quyết, nếu vậy, cho tôi đi cùng. Tôi không thể ngồi chờ quê hương khô kiệt mà biến mất. Thế là, dưới ánh trăng bạc, cóc và cua sánh bước cùng nhau, bắt đầu hành trình của những kẻ nhỏ bé mang theo hy vọng lớn lao. Ra đến bìa rừng khô hạn, cóc và cua bất ngờ nhìn thấy gấu nằm vật dưới gốc cây trơ lá, đôi mắt mệt mỏi nhìn hai bạn nhỏ. Gấu khàn giọng than, cả khu rừng chẳng còn quả ngọt nào để ăn, nếu trời không mưa, chúng ta sẽ kiệt sức mà chết mất. Cóc tiến lên, bọn tôi đang đi kiện trời, xin mưa cứu muôn loài. Nếu anh muốn, hãy cùng chúng tôi một chuyến. Nghe vậy, gấu chống tay, gượng đứng lên, nếu vì dân, ta nguyện theo giúp một tay. Thế là cóc, cua và gấu cùng sánh bước, vượt dốc, băng rừng, đường xa gió cắt nhưng niềm tin vào cơn mưa vẫn cháy trong tim. Giữa trưa bỏng rát, họ bất ngờ gặp cọp nằm thở dốc bên bờ đất khô, đôi mắt đượm nỗi tuyệt vọng. Cóc tiến lên, nhẹ giọng, anh cọp ơi, muôn loài dưới trần đang khát cháy, chúng tôi đang lên thiên đình cầu mưa. Cọp ngẩng đầu nhìn trời cao, rồi gầm khẽ, vậy, cho ta đi cùng, không thể đứng nhìn nữa. Thế là cóc, cua, gấu và cọp sánh bước, băng qua đất khô nẻ, mang chung một khát vọng mưa lành. Họ tiến vào khu rừng xám màu chiều muộn, hoa dại héo rũ, cành cây khẳng khiu, xa xa vang lên tiếng ong vo ve.
Đoàn dừng bước dưới gốc cây, đàn ong bay vòng quanh tổ rỗng mật, vo ve bồn chồn giữa khoảng trời tím sẫm. Cóc ngẩng lên gọi, "Ong ơi, chúng tôi đang lên thiên đình kiện trời, cầu mưa cứu muôn loài. Bạn có muốn đi cùng không?" Ong nghẹn lời, "Hoa tàn khắp nơi, mật chẳng còn, cả đàn chúng tôi sắp chết đói rồi, hãy cho tôi theo cùng." Và rồi, năm bóng hình tiếp tục bước đi giữa hoàng hôn tím nhạt, không ai nói, nhưng lòng cùng chung nhịp đập. Tối đến, họ nhóm lửa giữa rừng, cùng quây quần bên nhau, tiếng cười vang lên, xua tan bao nhọc mệt và cái lạnh của màn đêm. Đêm sâu, lửa tàn dần, cả đoàn nằm cạnh nhau, yên giấc dưới trời sao tĩnh lặng, lòng mơ về một cơn mưa. Trời vừa hửng sáng, 5 người bạn lặng lẽ bước trên sườn núi khô cằn, khát khao một ân nước từ trời xanh. Đến sườn núi cao, họ ngạc nhiên bắt gặp cáo gầy gò, đang lặng lẽ quan sát từ phía sau. Cáo nghiêng đầu, đôi mắt cảnh giác, các người đi đâu mà dẫn thân lên tận mây xanh thế này? Cóc bình thản đáp, chúng tôi lên thiên đình kiện trời, đòi một cơn mưa cứu nhân gian đang khô cạn. Cáo bật cười khẽ, đầy thích thú, một con cóc mà dám kiện trời. Thú vị đấy, cho ta đi cùng với. Thế rồi, đoàn 6 loài giờ đã thành hình, mỗi bước chân vang vọng niềm tin, hướng về đỉnh trời xa thẳm. Càng đi càng cao, gió nổi ào ào, mây phủ mịt mù, sấm chớp lóe sáng phía chân trời, nhưng chẳng thể ngăn cản đoàn tiến bước. Bỗng ánh sáng rực mở ra sau lớp mây, cổng thiên đình hiện lên sừng sững, cả đoàn nhảy cẫng lên vì vui sướng. Cóc tiến lại gần, giơ tay về phía cổng trời, chúng ta sắp đến nơi rồi, hãy cùng nhau đòi công bằng cho nhân gian. Sau chặng đường dài, đoàn cóc cuối cùng cũng đến cổng thiên đình, một chiếc trống lớn sừng sững trước mặt, im lìm giữa mây trời. Cóc nhìn quanh, biết rằng đối đầu với trời không thể manh động, bèn nghĩ kế đối phó cùng các bạn đồng hành. Nó quay sang cua nói nhỏ, anh cua, anh bò vào chum nước kia, chờ sẵn trong đó nhé. Rồi cóc nhìn lên, chị ong, chị hãy ẩn mình sau cánh cửa, khi em ra hiệu thì bay ra đốt ngay kẻ thù nha. Nói xong, nó quay sang, chị cáo, anh gấu, anh cọp, hai bên hông là chỗ của các anh chị, hãy chờ hiệu trống của em. Cuối cùng, mọi vị trí đã sẵn sàng. Cóc tiến lên, dùng dùi đánh trống liên hồi vang dội khắp thiên cung. Tiếng trống vang dội 9 tầng mây, khiến thiên đình rung chuyển. Ngọc Hoàng cau mày, lửa giận bốc lên trước kẻ dám hỗn. Ngài lập tức triệu tập gà trời, phất tay truyền lệnh giáng hạ, trừng trị kẻ dám quấy động thiên đình. Gà trời xòe đôi cánh vàng rực, lông vũ tỏa sáng giữa mây trời, hiên ngang lao ra như vũ bão. Bất ngờ, từ bên hông, cáo lao lên như tia chớp, quặp chặt với gà trời, rồi nó phóng nhanh, rượt theo truy đuổi gà trời đến cùng, quyết không tha. Nghe tin gà trời thất thế, Ngọc Hoàng càng phẫn nộ, truyền lệnh chó trời lao xuống trần điện, mang theo sấm lửa, quyết bắt bằng được cáo. Nhưng vừa tới, liền bị gấu chắn đường, cả hai gầm gừ giằng co, sức mạnh chấn động làm bùn đá tung mở cả trời mây. Bất ngờ, gấu quật mạnh, thất thế, chó trời bị gấu truy đuổi chạy thục mạng. Hay tin dữ, Ngọc Hoàng giơ tay truyền lệnh triệu gọi thiên lôi trừng phạt kẻ to gan, lập tức thiên đình rung chuyển, mây đen ùn ùn kéo tới. Thiên lôi hiện thân giữa tầng mây đen, tay nắm búa sấm, sấm chớp vây quanh, khí thế át cả trời đất.
Bất ngờ, từ phía sau, phong lao vụt ra, bay thẳng vào Thiên Lôi như một tia chớp vàng giữa trời giông bão. Nó vòng quanh, trích một nhát chí mạng vào tay, rồi liên tiếp lên người hắn, tia lửa sấm văng ra tóe sáng. Đau điếng cả người, Thiên Lôi vội lao vào chung nước, ôm lấy vết thương cháy bỏng, gào thét khốn cùng. Nhưng vừa chạm nước, cua trong chung lập tức kẹp chặt lấy chân hắn không buông, máu tuôn ra xối xả. Thiên Lôi nghiến răng đau đớn, gắng sức gượng người thoát ra, nước văng tung tóe, sấm chớp rung chuyển. Vừa ra ngoài, chưa kịp đứng vững, bất ngờ cọp từ bên hông lao tới, rồi mạnh khiến hắn ngã nhào giữa sân trời. Thiên Lôi hoảng hốt bỏ chạy, phía sau ong đuổi theo chích, cua lạch bạch kẹp gót, cọp gầm gừ lao sát phía sau. Thấy sự việc rối loạn, Ngọc Hoàng biết không thể cưỡng được, bèn sai người mời Đoàn Cóc vào điện. Lần đầu diện kiến, cả đoàn khựng lại trước uy nghi của thiên điện. Ngọc Hoàng nghiêm trang giơ tay, ra hiệu cho họ trình bày. Cóc liền khẩn cầu: muôn tâu thượng đế, đã lâu trần gian khô hạn, muôn loài sắp diệt vong, xin ngài thương mà cho mưa xuống cứu dân. Ngọc Hoàng trầm ngâm nhìn Cóc và các bạn trong đoàn, lòng bỗng lắng lại trước những lời chân thành. Ngài khẽ phán: nhà ngươi nhỏ bé mà dám lên tiếng vì dân, thật đáng khen. Giờ các ngươi hãy về lại trần gian, còn việc tạo mưa cứ để ta lo. Đồng thời, vì cảm phục tấm lòng ấy, Ngọc Hoàng phong Cóc làm cậu ông trời, thay ngài cai quản chuyện cầu mưa. Rồi Ngọc Hoàng truyền gọi thần mưa đến, dặn: người hãy mau cho mưa xuống khắp trần gian, cứu lấy muôn loài. Thần mưa giang tay làm phép, triệu hồi hai long thần phun nước cuộn trào, sấm sét nổ vang, hào quang cầu vồng hé mở giữa trời giông. Mây đen kéo kín trời, gió nổi ảo ạt, những giọt mưa đầu tiên rơi xuống, đánh thức ruộng đồng và muôn loài. Dưới hạ giới, nước mưa ào ạt chảy, sông suối tuôn tràn, cây cối xanh tươi trở lại, cả không gian hùng vĩ hồi sinh. Giữa cơn mưa xối xả, dân làng đồng loạt quỳ xuống giữa ruộng trời, chắp tay cảm tạ Đoàn Cóc đã mang sự sống trở về nhân gian. Trong khi đó, Cóc cùng cua, ong, cáo, gấu, cọp ngầm nhìn mưa rơi, nở nụ cười mãn nguyện. Từ đó, mỗi khi trời hạn, dân gian lại nghe tiếng Cóc nghiến răng và nhờ thế biết rằng mưa sắp về. Về sau, người đời truyền nhau câu nói: con Cóc là cậu ông trời, thế ai đánh Cóc thì trời đánh cho. Từ câu chuyện ấy, ai nấy đều hiểu, dù nhỏ bé đến đâu, chỉ cần có nghĩa khí và dũng cảm, cũng có thể lay chuyển cả đất trời. Còn thiên đình cũng rút ra bài học, dù là thần tiên hay phàm nhân, đều phải biết thương dân, trọng nghĩa. Từ đó, trời thường cho mưa thuận gió hòa, dân an vật thị, ai ai cũng nhớ ơn Cóc, hình ảnh con vật nhỏ bé dám đứng lên vì muôn loài. Và cho đến hôm nay, giữa thế giới hiện đại này, câu chuyện ấy vẫn được truyền lại như một bài học đắt giá, còn mãi với muôn đời. Cảm ơn bạn đã lắng nghe câu chuyện Cóc Kiện Trời, nơi lòng dũng cảm của một chú cóc nhỏ đã làm thay đổi cả thiên đình. Chúc bạn luôn giữ trong tim niềm tin, lòng nhân ái và dũng khí để bước qua mọi giông bão. Tổng kết hành trình diệu kỳ, cổ tích, Cóc Kiện Trời. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng hành trình diệu kỳ, trở lại với câu chuyện nơi một sinh linh nhỏ bé, chú cóc, đã dám đứng lên thay muôn loài, vượt nghìn dặm lên thiên đình để đòi công bằng, mang cơn mưa cứu thế gian. Ẩn sau từng bước chân trên đất nứt, từng nhịp trống vang nơi trời cao là bài học sâu sắc về lòng dũng cảm, tình nghĩa và trách nhiệm. Hãy cùng nhìn lại những giá trị còn vọng mãi đến hôm nay. 1. Khổ đau đánh thức lòng dũng cảm.
hạn hán lan khắp nhân gian, muôn loài kiệt quệ. Thay vì than trách, Cóc đã bước ra khỏi hang, quyết lên đường đòi mưa cho dân. Thông điệp, trong gian khó, người dũng cảm không than trách, họ hành động. 2. Nhỏ bé không có nghĩa là yếu đuối. Cóc chỉ là sinh vật bé nhỏ giữa đất trời, nhưng dám làm điều mà muôn loài không dám, đứng lên vì công lý, vì dân. Thông điệp, dù bạn nhỏ bé đến đâu, nếu bạn dám lên tiếng vì lẽ phải, bạn có thể làm rung chuyển cả trời xanh. 3. Đồng lòng tạo nên sức mạnh. Trên đường đi, Cóc không cô đơn. Cua, gấu, cọp, ong, cáo, mỗi loài đều mang trong tim khát vọng cứu dân gian. Sức mạnh không đến từ quyền lực, mà từ những trái tim đồng lòng. Thông điệp, sức mạnh của sự đoàn kết có thể biến điều không thể thành có thể. 4. Kẻ cầm quyền cũng phải biết thương dân. Ngọc Hoàng ban đầu tức giận, nhưng rồi cũng lặng người trước lòng can đảm và lời khẩn cầu chân thành của Cóc. Một vị vua đích thực là người biết lắng nghe nỗi khổ trần gian. Thông điệp, quyền lực chỉ có ý nghĩa khi được dùng để che chở cho muôn dân. 5. Công lý vẫn luôn tồn tại giữa đất trời. Không phải sức mạnh của vũ khí, mà là sức mạnh của trái tim kiên định đã mở cánh cửa thiên đình. Cuối cùng, mưa đã rơi, không chỉ từ trời, mà còn từ tình thương và sự thức tỉnh. Thông điệp, công lý có thể đến muộn, nhưng sẽ luôn đến nếu ta không ngừng tiến bước. 6. Bài học còn mãi với thời gian. Từ đó, người đời nói, con Cóc là cậu ông trời. Hễ ai đánh Cóc thì trời đánh cho, không chỉ là lời nhắc về tín ngưỡng, mà là lời tri ân cho lòng dũng cảm của kẻ nhỏ bé vì cộng đồng. Thông điệp, lòng dũng cảm và nghĩa khí sẽ được khắc tên giữa đất trời. Câu hỏi dành cho bạn. Điều gì trong hành trình của Cóc khiến bạn xúc động nhất? Nếu là Cóc, bạn có dám đứng lên giữa lặng im của muôn loài? Hãy chia sẻ cảm nghĩ dưới phần bình luận nhé, biết đâu, một lời bạn viết ra sẽ truyền cảm hứng cho ai đó. Nếu câu chuyện này chạm đến trái tim bạn, hãy like, share, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để cùng hành trình Diệu Kỳ khám phá thêm nhiều câu chuyện đẹp của Việt Nam và thế giới. Thân ái và hẹn gặp lại!